Chú Ngân ăn no chưa? Ăn xong chúng ta đi làm thủ tục. Võ Tòng, làm thủ tục gì? Bông còn, xem 2 ngày này có thể làm xong giấy phép kinh doanh được không? Đi ngay bây giờ. Võ Phúc Ngân trong đầu hoảng hốt. Bông không thể tùy tiện mua bán để kiếm chênh lệch giá, sẽ bị Bộ Công Thương kiểm tra. Võ Tòng dẫn trưởng làng lên huyện ủy tìm Đồng huyện trưởng trước. Hãy để ông ấy chút giận lên cục trưởng cục công thương Lưu. Võ Tòng, trưởng làng các anh làm tốt lắm. Nó làm tôi bớt lo, có khó khăn gì thì mọi người cùng thảo luận nhé. Đồng huyện tí của tôi và Võ Tòng là gửi lời chào tới phòng thương mại và công nghiệp, bảo Lưu cục trưởng cho chúng tôi làm thủ tục, đồng ý cho chúng tôi cung cấp bông cho Hoàng Nguyên. Trong mắt Đồng huyện có một tia nghi hoặc. Đồng huyện, trực thuộc công ty cung ứng Hoàng Nguyên, chúng tôi mới có tư cách mua bông. Xe của chúng tôi ra ngoài một chuyến, chúng tôi sẽ không đi 4 hay 5 chuyến với mấy chiếc xe của họ. Chúng tôi chỉ đi một chuyến duy nhất, chúng tôi sẽ tiết kiệm được rất nhiều tiền. Đồng huyện vẫn không hiểu. Võ Tòng, tôi biết anh và ông chủ hứa hợp tác buôn bán hàng hóa, nhưng bông còn không có chênh lệch giá. Chúng tôi sẽ trợ cấp cho xe của anh nhiều nhất là vài trăm tệ. Anh có ý đồ gì? Võ Tòng không thể giải thích quá thẳng thắn, chẳng lẽ nói 15 ngày tới sẽ lên báo. Giá mua bông thống nhất tăng 1 tệ. Đồng huyện, tôi là nhìn không quen Lưu Tinh Mão cứ giữ thế độc quyền. Tại sao cục trưởng Lưu lại nhúng tay vào việc kinh doanh bông vải? Hắn muốn kiếm thật nhiều tiền à? Võ Tòng nói như vậy là chuyện xác định Đồng huyện làm thủ đoạn với Lưu Tinh Mão. Đã rõ rồi. Đồng huyện có lòng ngăn chặn hành động sai trái của Lưu Tinh Mão. Hai chú cháu từ văn phòng huyện Đồng đi ra, xuống lầu rẽ trái vào sân cục công thương. Võ Tòng, Đồng huyện gọi một cú điện thoại nói một câu. Việc này có thể hoàn thành không? Chú nghĩ có bao nhiêu rắc rối? Võ Tòng, tôi không cần phải đến cục công thương với cậu đâu. Tôi có việc gấp cần giải quyết. Võ Phúc Ngân xoay người rời đi, bước chân vội vã. Võ Tòng nhìn chằm chằm bóng lưng ông. Chú già đi về phía bệnh viện huyện. Sao chú Ngân còn muốn giấu tôi? Muốn làm gì thì làm đi. Võ Tòng xoay người đi nhanh về phía tòa nhà văn phòng cục công thương. Cô gái, điều tra giúp tôi. Một đứa trẻ 1 tuổi rưỡi phải nhập viện vì viêm tụy. Nói muốn làm phẫu thuật. Tên là Trương Tiểu Minh. 1 tuổi rưỡi nằm viện 5 ngày. Chúng tôi đã sắp xếp cuộc phẫu thuật hôm nay. Chờ gia đình trả tiền phẫu thuật. Phải, tôi trả 3.000 tệ tiền viện phí. Võ Phúc Ngân từ trong túi móc ra một xấp tiền. 3.000 tệ đã sẵn sàng. Võ Tòng đưa hắn đến huyện làm thủ tục. Trong đầu hắn lập tức nghĩ đến trực tiếp đến bệnh viện đóng viện phí không phải là được sao? Hai vợ chồng Võ Hiệp nhất định đi Lan Thành tìm Võ Đại Lang rồi. Đến nhà họ cũng không có ai. Em bé nằm viện ở tầng mấy? Lầu 3, giường số 28. Võ Phúc Ngân lên lầu 3, tìm từng phòng, tìm giường 28. Võ Hồng, chú đến xem đứa bé thế nào rồi? Võ Hồng là con gái lớn của chú hai Võ Tòng. Chú Ngân, không ngờ chú lại tới. Sáng sớm Võ Hiệp đến Lương Sơn Bạc tìm Võ Tòng và tôi. Sao tôi lại không đến được? Cậu bé sao rồi? Trong lòng Võ Phúc Ngân cảm thấy chua xót. Ông nội của Võ Phúc Ngân là ông cố của thằng bé. Võ Tòng không muốn có quá nhiều quan hệ với gia đình thằng bé, nhưng con cháu của một ông nội, ân ân oán oán làm gì, khi nào là kết thúc? Trong lòng Võ Phúc Ngân hy vọng cuối năm nay, các chị em tụ họp một lần, tụ họp tại nhà mới của Võ Tòng, vây quanh ông nội Võ Tòng chụp một bức ảnh gia đình. Trong lòng chứa đựng chuyện này, hắn ta sẽ làm gì cho Võ Tòng? Đưa tiền cho cháu gái lớn Võ Hồng rồi giải thích rõ ràng. Hồng, 3.000 tệ này là Võ Tòng vừa đưa cho tôi, để tôi đưa cho bệnh viện. Võ Hiệp trở về nói rõ ràng cho nó, đó là 3.000 tệ của Võ Tòng. Chú Ngân, Hiệp chạy đi vay tiền Võ Tòng sao? Thật không ngờ Võ Tòng có thể cho mượn. Hồng, Hiệp khẳng định đi Lan Thành tìm Võ Quân, nhưng rất có thể sẽ không nhận được tiền, cho nên Võ Tòng bỏ ra 3.000 tệ. Dù sao đi nữa, cứu đứa bé là quan trọng nhất. Cháu biết rồi. Chúng cháu cảm ơn Võ Tòng, cậu ấy rất tốt bụng. Võ Phúc Ngân trong lòng suy nghĩ cả buổi sáng. Cần giải thích rõ ràng với con chị cả Võ Hồng này mới được. Hồng, đừng tưởng rằng rồi dám trong lòng Võ Tòng có thể qua đi. Cứu một đứa trẻ là cứu một đứa trẻ, nhưng oán hận của hắn đối với tỷ đệ các người vẫn chưa tiêu tan. Đó là một rắc rối. Mấy người nghe chú khuyên một câu, chủ động một lần, làm lành với Võ Tòng đi. Chủ động xin lỗi Võ Tòng. Cô là chị cả. Khuyên Võ Quân, khuyên Võ Hiệp. Võ Tòng đã nói, chị em các người đi viếng mộ bác cả, xin lỗi, sám hối. Các người chủ động đi ra một bước này được không? Võ Phúc Ngân không phải nói 2 câu, nói khoảng 10 phút. Quan hệ của mấy chị em này phải xoay chuyển. Nút thắt trái tim của Võ Tòng ở đâu? Bắt đầu từ đâu? Võ Hồng cắn môi, nước mắt rơi xuống. Vấn đề ân oán ở đâu? Chủ động đi ra ngoài một bước hòa giải với Võ Tòng. Có thể hòa giải sao? Tính tình Võ Hiệp đã làm Võ Tòng tổn thương 8 năm trước. Hồng, tôi đã nói những gì không nên nói. Tôi đã nói, nếu cháu có thể nghe tôi nói, hãy làm theo lời tôi. Chú Ngân, cảm ơn chú. Cảm ơn cái gì? Cũng là bà con thân thích với nhau.
Ân ân oán oán, chẳng lẽ còn muốn rơi vào thân thể bọn nhỏ này? Chăm sóc tốt cho đứa bé sẽ ổn thôi. Chú đi đây. Võ Hồng ngơ ngác nhìn bóng lưng Võ Phúc Ngân rời đi. Cô ấy biết trưởng làng Lương Sơn Bạc đã không còn là trưởng làng cũ nữa. Võ Tòng cũng không còn là một đứa lưu manh như trước. Võ Phúc Ngân từ bệnh viện đi ra, một cái thở dài. Võ Tòng, chú còn có thể làm gì cho cháu nữa? Có phải tôi đã không làm theo ý cậu? Cậu sẽ trách móc tôi đúng không? Bước nhanh về phía trước. Từ xa đã thấy Võ Tòng chờ ở cửa cục công thương. Võ Tòng, cậu xong việc nhanh vậy sao? 3 vạn cân bông vải, giấy phép thu mua bông chứng nhận doanh nghiệp. Cục công thương đưa ra một giấy chứng nhận, đã đóng dấu. Kéo 300.000 cân bông từ biên giới phía Bắc. Sau 15 ngày giao hàng cho công ty, giá theo giá thu mua bông thống nhất quốc gia. Chú đã trả bao nhiêu cho bệnh viện? 2.000 hay 3.000? Võ Phúc Ngân trong lòng cảm thấy hoảng sợ. 2.000 hay 3.000 là gì? Chi phí điều trị cho con chị Hiệp bao nhiêu? Không cần nữa, bỏ qua đi. Hi hi, Võ Tòng, cái ông chú này làm gì mà lừa được cậu nhỉ? Tôi nghĩ vậy. Nhìn sắc mặt cháu trai không được tốt lắm, đừng nhắc đến chuyện này nữa. Võ Hồng, Võ Hiệp không đi bước đó. Trước mặt Võ Tòng nói gì cũng vô nghĩa. Nhận 3.000 tệ từ cháu trai. Sao có thể không? Thu chi phải giữ cân bằng. Trong phòng khách sạn Hoàng Nguyên, Nhạc Sinh Long, Lưu Tình Mão, Ngô Tầm Mẫn, 3 người tụ cùng một chỗ. Chết tiệt, tôi đã không làm thủ tục này. Đồng huyện ép buộc tôi bắt buộc phải làm thủ tục này. 300.000 cân bông để thằng nhóc đó mua. Người của tôi mất một khoản thu nhập. Tôi sẽ nói gì với họ? Vẻ mặt Nhạc Sinh Long còn âm trầm hơn cả Lưu Tình Mão. Lưu cục trưởng, Mẫn muội, không thể tiếp tục như vậy được. Chỉ nửa năm nay, thằng nhóc này đã làm gì? Tổn thất bao nhiêu, chẳng lẽ trong lòng cũng không có đếm. Trong khi nói những lời này, trong lòng Nhạc Sinh Long cảm thấy sợ hãi. Anh ta đã được triệu tập 3 lần bởi sếp Lỗ Trấn Cao Nhai. Sếp Lỗ nghi ngờ anh ta cấu kết với ai đó, cướp 4 chiếc xe tải lớn của Hứa Kiến Quốc. Ngô Tâm Mẫn bởi vì chuyện của Võ Tòng, vị trí trấn trưởng thị trấn Cao Nhai đã thay đổi. Tâm Mẫn, Long tổng, chúng ta đã xem thường hắn, nên bây giờ mới có kết cục này. Không thể tiếp tục như vậy được, hãy nghĩ cách. Thằng nhóc này hoạt động trong thành phố, chúng ta sẽ xử lý dễ, nhưng hắn ta làm việc ở Lương Sơn Bạc, chúng ta sẽ làm gì? Người của chúng ta vào làng và bị chúng theo dõi. Không thể làm gì được. Hắn ta kéo 300.000 cân bông vải cho công ty cung cấp, sắp có chuyện để làm rồi, bông sẽ không kéo được đâu, để hắn chết. Chết tiệt, hắn ta không để tôi yên, tôi cũng không cho hắn kiếm tiền. Lời này Lưu Tình Mão không phải nói dối. Mẫn muội, em để mắt tới kho dưa chua của hắn ở Lương Sơn Bạc. Cục trưởng Lưu, anh để mắt đến việc kéo bông gòn của anh ta. Tôi làm gì? Tôi không tiện tiết lộ cho anh. Long tổng không tiện tiết lộ khẩu khí. Hai người tri kỷ trong lòng đã biết rõ.